Chào mừng các bạn đến với kênh Vương Ca của mình. Lâu lắm rồi thì mình vẫn chưa lên video đúng không nào? Hôm nay thì mình sẽ lên video, đó chính là video giới thiệu hai hũ slime mới nha. Slime này là hai hũ mình mới làm nó thôi và mình cảm thấy nó hơi sai sao. Đấy, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu thôi nhá. Đầu tiên thì sẽ là slime này. Mình không biết để vào hộp nào nên mình sẽ để vân vân hộp và không thể để nhiều, không để cùng một loại hộp đâu nhá. Màu hồng, màu pink. Mình sẽ mở ra nhé. Đây. Cái này thì mình nghĩ đặt tên cho nó là mây hồng, bởi vì nó có màu hồng và nó cũng có một chất là mây. Nhưng mà mình nói thật nó ý, và mình cũng không hiểu tại sao đây là slime gì ý, bởi vì mình làm ra mình cũng không thể hình dung ra. Mình cho một ít đất, mình cho đất sinh nhật vào, xong rồi ra đi, xong là mình cho thêm cả mây vào nữa, cả tuyết ý. Đấy, và nó cũng trả ra một cái slime gì cả. Cuối cùng thì mình cũng nghĩ nó là đây là slime butter nhưng mà lại ở tuyết, bởi vì tuyết nó sẽ nhiều ít hơn butter. Slime mây đây, tuyết nó chỉ hơn một tí là tơi thôi. Bây giờ mình sẽ cho các bạn cận bắt nhìn hết nhé. Ngọc Anh ơi, ra đây quay cho chị. Đây, ok nha. Nó sẽ như thế này, nó rất là mềm luôn. Mình cũng tự quayให้chị chơi bằng một tay rồi. Cái chất này cũng không phải là dạng butter nhé. Mây có một tí sợi tơ của mây. Khó quá. Nó bẩn nhà em mình bỏ nó ấm. Đây, mình sẽ kéo cho các bạn nhìn rõ hơn đấy. Ok nha. Slime đầu tiên là slime mây hồng. Slime thứ hai, hộp này slime thứ hai thì mình đã để trong cái hộp này rồi, không tìm thấy hộp đâu. Đỏ. Cái này cũng mình cũng cảm thấy là nó cũng có cái chất của butter nhưng mà lại có cả cái chất của mây nữa. Đấy, cái này thì mình nghĩ là butter nhiều hơn, nên là mình đã cho nhiều tuyết hơn ý. Yêu chưa? Mình thích cái này hơn này. Tơi. Cái này làm cái tím đậm nó không được hay lắm, mà nó có một mùi thơm của strawberry. Đúng, đây mình cho hương dâu vào nhé. Còn cái kia kìa là mùi của lavender. Bắn xuống đi. Ok. Đây nha. Rất là tơi luôn, nhưng mà không phải tơi kiểu slime mây. Nếu mà là slime mây thì nó phải có thể rơi xuống được, nhưng mà cái này không rơi được. Thế nên mình phải tỏ tay sẽ phết được. Cái này phết được nhé. Nhưng mình cũng chưa hiểu đây làm gì. Tóm lại mình đặt nó là đây mình nghĩ là mình sẽ đặt nó là, mình cứ chưa đặt tên cho nó đâu. Mình nghĩ sẽ gọi là dâu tây ngọt ngào. Mềm lắm, mà màu đỏ không bị dính tay đâu. Đây, màu nó hơi bị dính, mình trộn màu sau và nên là nó hơi bị dính màu, chứ còn cái chất làm nó không bị dính nhé. Rồi, ok. Đấy, slime của mình là thế đấy, rất là mềm mịn luôn. Mình quay như kia là để cho các bạn nhìn rõ hơn ý, chứ còn mình có thể để như này được mà, nhưng mà như này nó sẽ không rõ.
các bạn kéo nhẹ nhàng, kéo mạnh nó sẽ bị bở ấy, đứt ý. Wow, yêu không? Yêu quá đi. Đó, hai cái cục slime của mình là thế ấy. Nếu các bạn thích video này hãy cho mình một like, share và subscribe nhé. Lần sau mình sẽ cố làm thật nhiều video hay hơn nữa. Bây giờ tạm biệt các bạn ở những video sau. Bye.